Hiệp ước Geneva vào tháng 7 năm 1954 đã cắt đứt Việt Nam thành hai phần. Từ phía Bắc vĩ tuyến 17 trở lên mất về tay Việt Cộng, còn từ phía Nam vĩ tuyến 17 trở xuống thuộc lãnh thổ quốc gia. Hiệp ước quy định thời hạn 300 ngày cho nhân dân tự do chọn khu mình muốn ở. Nhưng trong 300 ngày ấy, người ta chỉ thấy nhân dân lũ lượt kéo qua giới hạn này, bỏ thiên đường cộng sản, đi về thế giới tự do. Chính phủ quốc gia vì cương quyết phản đối việc chia sẻ đất nước, không phái quân đội tới đóng giữ nơi ranh giới, nhưng cũng cho cán bộ tới dựng lều vải để tiếp đón đồng bào tị nạn, đã chọn lựa tự do, hiện có đến hàng ngàn người. Lúc bấy giờ, vào tháng 2 năm 1955, chỉ còn 3 tháng nữa là tất cả miền Bắc bị rơi vào tay Cộng sản. Thời giờ thật là gấp rút. Chí cương quyết của nhân dân Việt Nam đã chấn động dư luận thế giới. Họ bỏ lại tất cả, ra đi với hai bàn tay trắng. Ngày ngày, hàng vạn người đủ các giới đã bước qua ngưỡng cửa này để vào Nam, nhưng còn biết bao nhiêu người khác đã phải lẫn trốn và bỏ mạng trên đường lánh nạn. Tuy không biết tương lai ra sao, họ cũng nhất quyết ra đi, bỏ lại nhà cửa, ruộng vườn, làng mạc thân mến, chỉ tâm niệm một điều là vào Nam để được sống cho xứng đáng với phẩm cách con người. Cứ như thế, cho tới cuối tháng 5 1955, gần 1 triệu người đã bỏ miền Bắc, viết thành một bản cáo trạng chính sách độc tài cộng sản trước lịch sử nhân loại. Người ra đi mỗi ngày một đông, nên chính phủ cho tăng các chuyến xe lửa. Tuy vậy, chuyến nào cũng chật đứt đầy người, có kẻ phải ngồi trên mui các toa. Nhưng họ có ngoại ngại gì gian lao vất vả, miễn sao tới được Hải Phòng thì thôi. Tới được Hải Phòng nghĩa là đời còn hy vọng. Ngoài đường bộ, còn biết bao nhiêu người phải liều thân chạy trốn bằng đường bể. Đây là một chiếc tuần phòng hạm của Hải quân Pháp đi ra khơi vớt những dân tị nạn đang chống chọi với sóng gió giữa biển cả mịt mù. Những hình ảnh này đã làm xúc động thế giới. Hơn 2.000 dân chài và nông dân liều chết trốn ra bãi Trà Lý. Gặp thủy triều nâng lên, nếu không có tàu tới cứu đã bị ngập chết cả. Nhiều người phải chạy trốn bằng những chiếc thuyền mỏng manh như thế này. 160 người này có lẽ đã bị làm màu cho cá nếu không may mắn gặp chiếc tàu Pháp. Số người vượt biển chạy trốn quá nhiều. Chỉ một chiếc tuần phòng hạm này đã cứu được 30 chiếc thuyền trong một ngày. Trong công cuộc này, thủy quân đề đốc Jacques Ville là người có công lớn với thế giới tự do.
Gần tới ngày hết hạn di cư, thương cảng Hải Phòng cũng trở nên tiêu điều. Năm ba người còn cố buôn bán vất vát trước khi ra đi. Nhiều thanh niên hăng hái viết biểu ngữ khích lệ đồng bào. Mỗi ngày có vào khoảng 2.000 dân tị nạn tới Hải Phòng. Họ được các nhà chức trách xếp đặt ở tạm trong những lều vải đợi ngày lên đường. Có người quen tháo vát tự tìm lấy nơi trú ẩn tạm thời. Ở trong các trại thấy đủ hạng người, giàu cũng có, nhưng nhiều nhất là đồng bào vô sản. Trong khi chờ đợi, ai nấy đều tổ chức lại đời sống hàng ngày của mình. Đã trải bao nỗi gian lao thì cũng có quyền vui chơi một chút, như chẻ đôi cây mía bằng một nhát dao như thế này chẳng hạn. Đồng bào tị nạn tạm trú ở trại ít lâu thì có xe tới đón đưa ra trường bay. Phải dứt áo ra đi, ai mà không trăm chiều luyến tiếc quê hương. Chỉ có các em nhỏ bé còn chưa biết gì là vui cười hớn hở. Những người không đi máy bay thì có xe tới đón xuống tàu. Hải quân Pháp phụ trách chở họ ra những chiếc tàu Mỹ đậu ở ngoài khơi. Vệ sinh Mỹ. Mỗi lần những chiếc cửa sắt nặng nề này đóng lại là có tới 1.600 người đi thoát ách cộng sản. Một chiếc tàu này đi thì 2-3 chiếc trở lại, thay phiên nhau chở dân tị nạn.
Bến cũ nay đã xa vời, và kìa bóng dáng những chiếc tàu quân vận khổng lồ của Hải quân Mỹ. Hai tàu cặp nhau, đồng bào sửa soạn sắp hàng kéo lên tàu quân vận Mỹ. Mọi người lên hết rồi, tàu nhổ neo, thẳng tiến. Một ánh nắng hồng lẻ loi chiếu xuống qua màn sương phủ, như mang lại tinh lành cho kẻ ra đi. Nhưng trong cảnh biệt ly, lòng ai không buồn bã, cả những non nước này nhưng cũng đang tâm sự bao nỗi niềm thương nhớ. Bây giờ đồng bào đã xa miền Bắc, đi về miền ánh nắng chan hòa. Như các chuyến khác, chuyến tàu này cũng đông đặc những người, không một góc tàu nào bỏ trống.
trong đám dân tị nạn có cả đồng bào miền núi. Đây là đồng bào Nùng từ biên giới qua Việt đến. Và đây là đồng bào Mán ở những miền núi xa xăm. Chuyến tàu này chỉ có chừng 700 đồng bào miền Thượng Du. Nhưng nhiều người đã đi trước hoặc còn ở lại Hải Phòng chờ những chuyến sau. Giờ ăn bao giờ cũng ôn hòa vui vẻ. Có 6.000 cái miệng thì 6.000 cái miệng cùng nói. Trên mỗi chuyến tàu thường có 3-4 đứa trẻ được ra đời. Chiều tới, nhiều gia đình quay quần lại đọc kinh như khi còn ở nhà. Rồi ai nấy sửa soạn đi ngủ. Ngày hôm sau, vào khoảng trưa đã thấy Vũng Tàu hiện ra ở đằng xa. Chiếc tàu khổng lồ đi vào sông Cửu Long khúc khuỷu và 4 tiếng đồng hồ sau cập bến Sài Gòn. Đối với đồng bào tị nạn, thành phố Sài Gòn thật khác xa những thành phố miền Bắc mà họ đã bỏ ra đi. Nơi đây, dân cứ buôn bán đông đảo, trên bến dưới thuyền. Nơi đây đường xá rộng rãi. Cái gì đối với họ cũng mới lạ. Thoạt tiên, đồng bào trong Nam vì bận công ăn việc làm không chú ý mấy tới đồng bào tị nạn, nhưng dần dần cũng cảm thấy có sự gì không được bình thường đã xảy ra ở miền Bắc. Vì thế, mỗi lần có chuyến tàu đến, đồng bào trong Nam kéo tới đón tiếp. Có những người Bắc vào trước cũng ra đón các bà con thân thuộc. Để đề phòng những sự bất trắc, quân đội quốc gia tới đóng giữ những nơi yếu điểm. Các giới cử đại biểu tới đón đồng bào tị nạn. Phái đoàn đại biểu Phật giáo. Và phái đoàn đại biểu Công giáo. Đây là Đức Giám mục Phạm Ngọc Chí, trông coi đồng bào tị nạn Công giáo. Và đây là ông Tổng ủy di cư. Hôm nay có một quý khách tới thăm, Đức Học Y giáo chủ Spenman ở Nữ Ước.
đồng ý bước xuống cùng Thủ tướng Ngô Đình Diệm nói vài lời quý lạo. Và đây, dân tị nạn bắt đầu tiếp xúc với đồng bào miền Nam. Đồng bào di cư bắt đầu đổ bộ. Phong trào di cư làm sửng sốt thế giới. Vì thế, nhiều tờ báo lớn gửi những phóng viên với danh tiếng tới quan sát như Graham Greene của Sunday Times và Figaro Littéraire. Thanh niên tình nguyện tới giúp đỡ đồng bào, bế trẻ, mang đồ hoặc dìu đỡ những người già cả. Hoa Kiều cũng tới đón tiếp đồng hương. Cụ Hoa Kiều này cũng có phần như tất cả mọi người. Nhưng cũng có những nỗi thống khổ mà không có công cuộc xã hội nào an ủi được. Như mọi đồng bào khác, đồng bào Mán được mời lên những chiếc xe cam nhông trong số hơn 200 chiếc đậu ở dọc bến để về nơi tạm trú. Những người có bà con thân thuộc lo tìm hộ trước thì may được một căn nhà nhỏ như căn phòng này ở vùng ngoại ô Sài Gòn. Nhưng phần lớn đồng bào di cư ở những trại tạm trú. Hàng ngày, chính phủ cho xe tới tiếp tế lương thực. Trong khi chờ đợi, ai nấy tiếp tục tổ chức đời sống thường nhật của mình. Dĩ nhiên, với trời nắng như thiêu thế này, nơi đông người nhất vẫn là chung quanh giếng làng.
Cha Mayo, người Pháp, cùng đi với đồng bào Mán đến nơi định cư. Trước khi mọi người lên đường thì có Đức Hồng Y Jin Hoa ở Sydney tới thăm, mang lại cho đồng bào tị nạn lời chào và tặng phẩm của Công giáo xứ Úc Đại Lợi. Bỏ làng ra đi, lắm người cũng bỏ cả nghề cũ. Như những đồng bào này, trước kia học là dân chài đấy, bây giờ sống ở giữa rừng. Nhưng người mình vốn khéo léo, tháo vát, nên không làm thuyền lớn đi chài, chỉ làm những chiếc thuyền nhỏ xinh xắn gửi ra thành phố bán. Những đồng bào này được diễm phúc có con sông chảy qua trại, tha hồ dùng nước, tha hồ câu cá, đi lại cũng tiện và trẻ con có chỗ nô đùa. Đâu đâu, ai cũng hăng hái bắt tay vào việc xây dựng. Nhưng bà cụ này không vui lên được nữa vì tâm sự còn nặng niềm thương nhớ nơi xóm xưa làng cũ. Có nhiều nơi nhà thờ là trung tâm của trại. Đây là phòng cầu nguyện trong một trại tạm trú ở Sài Gòn. Có những gian nhà lợp kẽm. Đồng bào Công giáo ở đây tưởng nhớ quê xưa bằng cách lấy tre đan lại mặt nhà thờ làng cũ. Ngày hôm nay, dân trong trại Hố Nai cắm cờ tiếp đón Đức cha Hô Đa, Tổng thư ký Hội Công giáo Cứu tế, sang thăm Việt Nam. Đức cha mang tới đồng bào di cư lời chào thân ái của giáo dân Pháp. Làm lễ Misa xong, Đức cha Hô Đa đứng cạnh giám mục Phạm Ngọc Chí, đọc cho dân chúng nghe tên những giáo khu Pháp đã nhận nâng đỡ các giáo xứ Việt Nam di cư. Một em bé vừa rút thăm xem giáo xứ nào sẽ nhận được giáng lễ là tặng phẩm quý giá nhất đối với những người có đạo. Những chủng viện cũng dời vào Nam, chủng viện Hà Nội dời vào ngoại ô Sài Gòn và chủng viện Thanh Hóa vào ở một khu rừng núi. Cả những bà dòng mến thánh giá cũng không lùi trước những công việc nặng nhọc. Và kìa, thanh niên trong niềm vui sống. Đáng cảm động nhất là những đồng bào di cư muốn viết lại trang sử oanh liệt của những người tiền phong đi về vùng cao nguyên xây dựng lại cuộc đời giữa rừng núi chập trùng.
và dựng những xóm làng. Nhà công cộng được dựng trước nhất là phòng thông tin. Rồi đến trường học. Và nhà thờ. Dưới 4 nhà thờ là nghĩa địa của đồng bào miền Sơn Cước. Dân di cư và đồng bào miền Sơn Cước cũng là anh em một nhà nên ở chung đụng với nhau rất hòa thuận. Anh trưởng làng mới vừa trò chuyện với tù trưởng đồng bào Sơn Cước về tay cặp ná của tù trưởng Biếu để đỏ tình huynh đệ. Về tới nhà, thấy trẻ ăn chơi là lòng vui sướng ngay. Đất ở đây vừa khô vừa vàng, khác hẳn đất đỏ ngoài Bắc. Mỗi lần lấy nước lại phải ra suối. Những cha, dòng chúa cứu thế, người Gia Nã Đại lên sống với dân di cư ở đây vẫn giữ trong huyết quản dòng máu phiêu lưu của tổ tiên. Chúng ta sẽ tìm cách đem nước ngay về sửa trại. Khi mặt trời khuất sau núi thì có tiếng cầu nguyện ở các nhà đưa ra. Những ngày tháng họ vừa sống qua chắc suốt đời họ còn nhớ mãi. Nỗi tưởng niệm của họ sẽ ngày ngày hướng về miền Bắc, hướng về những người muốn ra đi mà không được, hướng về những người đành chịu đầy đọa phải dời bỏ quê cha, đất tổ, hướng về những người ở lại bên tín đồ trong giữ các nhà thờ hoang vắng, hướng về những người nghĩa cả vẫn ở đó yên giấc ngàn thu. Một ngày năm bốn cha bỏ quê
cha bỏ phương trời, một miền Bắc âm u mưa phùn rơi. Một ngày năm bốn cha bỏ sơn Tây, dắt diêu con thơ vô sông nơi biên hòa. Dù là xa đó cũng là nước nhà, và miền nắng soi vui gia đình ta. Một ngày 75 con bỏ nước ra đi, 20 năm là 2 lần ta biệt xứ. Giờ cha liêu đầy ở nơi trên đất ta, và giờ con liêu đầy ở đây nơi xứ lạ. Một ngày năm bốn cha lìa quê hương, lánh Bắc vô Nam, cha muốn xa bạo cường. Một ngày 75 đứng ở cuối đường, loài quỷ dữ xua con ra đại dương. Một ngày năm bốn xa mộ ông cha, với lũy tre xanh khom chuối bên sau nhà. Một ngày năm bốn cha phải chia lìa, một mảnh đất nóc ra cha làm ra. Một ngày năm bốn ôi thành đô ơi, tiến bước cha đi vẫn giữ tên muôn đời. Hà Nội yêu quý không thể ngăn người, vì người đã ra đi theo tự do. Một ngày 75 con bỏ hết Giang Sơn, 20 năm tình yêu người yêu cuộc sống. Giờ nơi nước mình niềm đau thay nỗi vui, Sài Gòn đã chết rồi phải mang tên xác người. Một ngày dĩ vãng ôi gần hay xa, đất nước hai phen chứng kiến bao chia lìa. Đời của cha con 2 lần vẫy chào, chào từ giá quê hương trong hận đau. Đời 2 lần xa bỏ quê